Vùng bảo tàng dậy sóng vì tin đồn Đao Hà Vương xuất thế, La Phong lấy thân phận giới chủ nghênh chiến ức vạn thiên tài, dùng 62 vạn trận huyết chiến để chứng đạo, cuối cùng dẫn đến sắc cục kinh thiên động địa. Khi cánh cửa phủ đệ vừa mở sau ngàn năm bế quan, cũng là lúc tử thần giáng lâm. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ngay bây giờ, hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn nhất trong tập 205 thôn vệ tinh không nhé. Ở cuối tập trước, sau khi trở về an toàn, La Phong lập tức kết nối ý thức vào vinh diệu thế giới. Tại đây, hắn hội ngộ cùng Sát Mạn Vương và Ly Thức Vương. Thông qua cuộc nói chuyện, La Phong biết được sự khắc nghiệt của việc kiếm điểm vinh diệu để đổi lấy cơ hội truyền thừa. Do sự ghen ghét của các tộc quần khác đối với nhân loại, rất ít kẻ chịu chấp nhận lời khiêu chiến của họ, hoặc nếu có thì đều là những kẻ cực mạnh. Tuy nhiên, sự xuất hiện của cái tên Đao Hà trên thác thư đã thay đổi tất cả. Các thiên tài từ vô số tộc quần vì muốn trà đạp danh tiếng của nhân loại hoặc vì tò mò đã ồ ạt gửi thư khiêu chiến. Con số tăng lên chóng mặt, từ vài chục, vài trăm rồi vọt lên hàng vạn, chưa dừng lại ở đó. Con số nhanh chóng tăng vọt lên hơn 62 vạn, khiến cả nhóm bằng hữu kinh hãi. Trước áp lực khổng lồ, La Phong quyết định cẩn trọng kiểm chứng thực lực bản thân. Hắn cùng 3 người bạn rời vinh diệu thế giới, tiến vào vũ trụ giả định của nhân loại để tỉ thí. Đối thủ đầu tiên là Sát Mạn Vương. Trận chiến nổ ra, Sát Mạn Vương hóa thân thành thật thú hình người, hung bạo lao tới. La Phong bình tĩnh điều khiển 600 viên kim cầu, kết hợp thần lực hư hóa và ý cảnh thần thú đã đạt tới ngưỡng cửa tầng 4. Trong khoảnh khắc quyết định, ý chí cường đại của La Phong bùng nổ. Cái đuôi đầy lân giáp của thần thú do La Phong huyễn hóa quất mạnh như Thái Sơn áp đỉnh, nghiền nát sự chống cự của Sát Mạn Vương, đánh tan thân thể của hắn. Chiến thắng áp đảo này giúp La Phong nhận ra ưu thế tuyệt đối của mình về ý chí và ý cảnh thần thú so với các đối thủ cung cấp. Cùng lúc đó, tại lãnh địa yêu tộc, Thiên Lang chi chủ nhận được tin tình báo, xác nhận kẻ xuất hiện chính là La Phong. Hắn đánh giá La Phong là mối họa tâm phúc, có tiềm năng trở thành một thiên thực cung chủ thứ hai, thậm chí còn nguy hiểm hơn cả vũ trụ chi chủ vì khả năng được hồi sinh vô hạn. Đánh hơi thấy một nguy hiểm từ La Phong, hắn quyết định ngồi im xem kịch để bọn trung tộc với cơ giới tộc lao đầu vào trước. Trở lại vinh diệu thế giới, tự tin vào thực lực, La Phong quyết định tiếp nhận toàn bộ hơn 62 vạn lời khiêu chiến. Tin tức lan nhanh như lửa gặp gió khô. Đao Hà Vương đã tiếp nhận hơn 62 vạn trận đấu, điều này kinh động đến cả những tồn tại tối cao. Tại Lôi Thú Thần Điện, Lôi Thú Thần khổng lồ đang ngủ say, bị huyết hỏa thần tướng đánh thức. Khi nghe tin về một giới chủ có thể hạ gục Phong Vương cực hạn và đang khiêu chiến 62 vạn trận, Lôi Thú Thần ra lệnh, xem kỹ 62 vạn tràng đối chiến này, rốt cuộc là có kết quả như thế nào. Ta cũng rất muốn biết, một nhân vật đối lập với quy luật vận chuyển vũ trụ, rốt cuộc có thể làm tới bước nào. Tại thế giới chiến đấu, đối thủ đầu tiên mà La Phong gặp phải là quái vật hình rắn Bà Ác Tạp, Phân Tư Vương ngạo mạn, đòi đánh cuộc 3 điểm vinh diệu. Tuy nhiên, La Phong tỉnh táo từ chối, chỉ chấp nhận mức tối thiểu để bảo toàn chiến lược đường dài. Ngay sau đó, trận chiến nổ ra, hắn thiêu đốt thân thể, tung ra 600 viên kim châu nghiền nát đối thủ, mở đầu cho chuỗi chiến tích kinh hoàng, chấn động cả tổ thần giáo. Sau chiến thắng đầu tiên chóng vánh, La Phong điên cuồng chiến đấu liên tục 1000 trận chỉ trong 11 giờ, đánh bại hoàn toàn mọi đối thủ. Danh tiếng vang dội, Thất Kiếm Vương, thiên tài số 1 của nhân loại, cùng Sát Mạn Vương và Thiên Vũ Vương bấy giờ cũng phải đích thân đến phủ đệ bái phỏng. Trước sự kinh hãi của mọi người về số lượng thách đấu khổng lồ, La Phong điềm nhiên xác nhận, tổng cộng ta tiếp trên 62 vạn thư khiêu chiến, cũng không ngoài dự liệu của ta. Chiến tích 989 thắng chỉ trong ngày đầu tiên của La Phong khiến toàn bộ người thừa kế trên Tử Kinh đảo rúng động. Trong suốt 2 năm tiếp theo, hắn duy trì kỷ luật sắt đá, mỗi ngày đánh 1000 trận, tỷ lệ thắng cao ngất ngưởng, khiến điểm vinh diệu tăng vọt, đứng đầu bảng xếp hạng truyền thừa tầng 3. Sự trỗi dậy khủng khiếp này lập tức kích động sát tâm của các tộc quần đỉnh cao. Tại Thiên Lang Điện, Thiên Lang chi chủ của yêu tộc ra lệnh phải diệt trừ hậu họa trước khi La Phong đột phá vũ trụ tôn giả. Cùng lúc đó, nữ hoàng của chủng tộc Triệu Kiến Giác Quang tôn giả sau nhiệm vụ cảm tử ám sát La Phong, chấp nhận hy sinh phân thân và vĩnh viễn mất cơ hội truyền thừa. Hỗn độn thành chủ của nhân loại tuy nắm được tình hình nhưng tin tưởng vào quy tắc bảo vệ của tổ thần giáo nên ám binh bất động. Kết thúc 62 vạn trận chiến, La Phong thu về hơn 61 vạn điểm vinh diệu nhưng không lập tức đi nhận truyền thừa. Hắn đóng cửa phủ đệ, bế quan tu luyện suốt 900 năm để tiêu hóa cảm ngộ từ các trận chiến, mặc cho các sát thủ ngoại tộc như Giác Quang tôn giả và Triều Thức tôn giả mòn mỏi rình rập bên ngoài. Trong suốt thời gian này, La Phong cũng nhận được tin con trai La Hải gặp nạn nhưng được Càn Vu quốc chủ đích thân giải cứu, cho thấy sự coi trọng tuyệt đối của tộc nhân loại dành cho gia đình hắn. Sau 900 năm, khi cảm ngộ đã đạt đến bình cảnh, La Phong quyết định xuất quan. Cánh cửa phủ đệ ầm ầm mở ra, La Phong mỉm cười bước ra ngoài, hoàn toàn không hay biết tử thần đang kề cổ. Giác Quang tôn giả vừa định thuần di ra tay thì Triều Thực tôn giả đã nhanh hơn một bước. Tên này không nói không rằng, thiêu đốt thần thể, búp sức mạnh lên gấp ngàn lần, rồi lao thẳng vào La Phong ngay trước cửa nhà. Sát ý hủy diệt của một vũ trụ tôn giả ập xuống đầu một giới chủ, lại còn ngay giữa thánh địa an toàn nhất vũ trụ. Liệu La Phong có bị xử đẹp hay lại bật hách sống lại? Câu trả lời sẽ có trong tập sau. Đến đây thì cũng hết tập 205 thôn vệ tinh không rồi. Các bạn thấy pha cày rank của Đao Hà Vương thế nào? Hãy để lại bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.